Tiên tri Judy Havali, phương Tây khủng hoảng, phương Đông bình an. 2024, khủng hoảng hay bình an? Nhà tiên tri nổi tiếng người Mỹ Judy Havali đã đưa ra tiên đoán chấn động về năm 2024. Trong năm nay, trái đất sẽ đối mặt với hiện tượng thời tiết kỳ lạ, thiên tai bất thường xảy ra trên phạm vi toàn cầu. Bà cũng đề cập đến tình hình kinh tế chính trị không mấy tốt đẹp ở Hoa Kỳ, cùng sự biến động tại nhiều quốc gia khác. Vậy chi tiết về lời tiên tri của bà Judy Havali có liên quan đến sự kiện và nhân vật cụ thể nào? Mời quý khán thính giả cùng Duyên Vàng Cổ theo dõi hết video ngày hôm nay. Nhà tiên tri ngoại cảm. Judy Havali là một nhà ngoại cảm có thiên phú bẩm sinh. Từ nhỏ, bà đã theo cha làm nghề mai táng ở châu Phi. Do công việc tiếp xúc với nhiều linh hồn người đã khuất, cộng thêm năng lực đặc biệt của mình mà bà Judy có khả năng nhìn thấy trước tương lai. Những tiên tri của bà có tỷ lệ chính xác cao tới hơn 90%. Hơn nữa, chúng đều rất cụ thể. Có người thậm chí nói rằng, cho tới nay, bà là nhà tiên tri chuẩn xác nhất. Nhưng các dự đoán của bà đều nhắm vào cục diện chính trị của các quốc gia trên thế giới, nên có người nghi ngờ rằng bà chỉ là phát ngôn viên của trật tự thế giới mới và đang sử dụng tiên tri như một phương thức để tuyên truyền sự sắp xếp đã được định trước. Bà đã từng tiên đoán chính xác về chiến tranh Nga-Ukraine, xung đột Israel-Palestine, Macron tái đắc cử vị trí tổng thống Pháp, Yoon suk yeol trở thành tổng thống Hàn Quốc, cùng nhiều sự kiện lớn nhỏ khác. Vì thế mà rất nhiều người quan tâm rằng đối với năm 2024, bà Judy đã đưa ra những dự đoán gì? Dự đoán mới nhất của bà Judy được đưa ra vào ngày 13 tháng 12 năm 2023. Nhìn chung, các dự đoán có thể chia thành một số vấn đề lớn về thế giới, như tình hình ở Hoa Kỳ, Vương quốc Anh, kinh tế, thiên tai và công nghệ. Dự đoán Hoa Kỳ năm 2024. Bà Judy cho biết Tổng thống Biden sẽ đối mặt với khủng hoảng vào đầu năm 2024 do vấn đề kinh tế suy thoái, xung đột Nga-Ukraine và xung đột Israel-Palestine dẫn đến sự giảm sút trong tỷ lệ cuộc thăm dò ủng hộ Biden. Tuy nhiên, tình hình này sẽ thay đổi vào giữa năm nay. Đồng thời, bà còn thấy được khả năng tái tranh cử giữa Trump và Biden. Trump và Biden đều gặp vấn đề nhỏ về sức khỏe, nhưng họ vẫn tiếp tục vận động tranh cử. Các cuộc thăm dò sẽ cho thấy tỷ lệ ủng hộ Trump cao hơn Biden ở hầu hết các bang chiến địa. Cuộc đọ sức diễn ra trong tình hình kinh tế suy thoái, tội phạm gia tăng và sự chia rẽ chính trị gay gắt, cùng các cuộc chiến tranh ở nước ngoài. Do vậy, có khả năng cử tri sẽ lựa một người lãnh đạo mới để dẫn dắt quốc gia này. Theo bà, Đảng Dân Chủ dự định mở cửa cho người nhập cư bất hợp pháp, trao cho họ quyền công dân nhằm thu hút thêm phiếu bầu, trong khi Đảng Cộng Hòa có thể mất một số phiếu do dự luật cấm phá thai. Ngoài ra, bà cũng cảnh báo rằng Nga, Iran và Trung Quốc có thể sẽ tham gia vào các hoạt động can thiệp điện tử mới trước cuộc bầu cử tổng thống. Bên cạnh dự đoán về chính trị, vấn đề năng lượng điện cũng được đề cập. Năm 2024, các khu vực bờ đông gồm New York, Bắc Carolina và California sẽ phải đối mặt với tình trạng thiếu điện trên diện rộng. Đạo luật an toàn súng bổ sung sẽ được thông qua tại Quốc hội Hoa Kỳ nhằm ngăn chặn bạo lực súng đạn sau các vụ xả súng hàng loạt ở thành phố New York, Chicago, Washington DC và Los Angeles, California. Nhiều bang sẽ ban hành luật mới không bán súng cho những người trẻ tuổi từ 18 đến 25. Trí tuệ nhân tạo sẽ được sử dụng trong tất cả các trường học và cao đẳng để phát hiện súng và vũ khí nguy hiểm. Năm nay, số lượng người vô gia cư sẽ tăng lên đáng kể. Họ trở thành các băng nhóm tội phạm chuyên tấn công vào những khu trung tâm mua sắm và cửa hàng tiện lợi để cướp tài sản. Nhiều thương hiệu nổi tiếng sẽ phải đóng cửa ở New York, Los Angeles, San Francisco và Chicago vì tỷ lệ tội phạm cao. Bà Judy cũng tiên đoán rằng Mỹ sẽ phải đối mặt với các cuộc tấn công mạng nhắm vào cơ sở hạ tầng quan trọng, lưới điện và nhà máy nước. Tại các sự kiện thể thao nổi tiếng hoặc sân bay ở New York, Washington, Paris, London và Canada cũng sẽ chịu các vụ tấn công khủng bố nhằm vào người Mỹ. Tất nhiên, năm 2024, quốc gia này cũng sẽ có được những điều tốt đẹp như việc xuất hiện các thành phố không xe hơi, góp phần cải thiện môi trường. Dự đoán thế giới năm 2024. Bà Judy cho biết, trong năm nay nền kinh tế toàn cầu sẽ đối mặt với thách thức lớn và thậm chí cả các quốc gia phát triển cũng sẽ trải qua nhiều thăng trầm. Cuộc chiến tranh giữa Nga-Ukraine đang khiến phần lớn thế giới phải gánh chịu hậu quả. Với việc Nga nắm giữ nguồn dầu mỏ, đây sẽ là một mùa đông khó khăn đối với người dân châu Âu vì thiếu nhiên liệu sưởi ấm và giá xăng tăng cao.
Thế giới sẽ đối mặt với tình trạng thiếu lương thực do giá lương thực tăng cao bởi hạn hán dẫn đến mất mùa. Nền kinh tế ở Vương quốc Anh sẽ tăng trưởng chậm lại và có khả năng xảy ra suy thoái. Tuy nhiên, điều kỳ lạ là dù trong thời kỳ suy thoái kinh tế, một công viên giải trí Disney mới vẫn sẽ được mở cửa tại đây. Năm nay, Trung Quốc vẫn phải đối mặt với những mối đe dọa đối với triển vọng tăng trưởng kinh tế dài hạn do vấn đề xây dựng quá mức bất động sản và khoản nợ đáng lo ngại của các ngân hàng. Tuy nhiên, Trung Quốc có thể khắc phục điều này bằng mức tăng trưởng GDP khá. Các nhà bán lẻ thời trang sẽ phát triển mạnh nhờ thị hiếu quần áo của người tiêu dùng thay đổi nhanh chóng, với các tập đoàn như AliExpress và Shein đang hoạt động tốt. Ngoài ra, Nhật Bản cũng đang trải qua biến đổi với sự phục hồi của ngành du lịch và xuất khẩu ô tô, khiến nền kinh tế nước này có sự tăng trưởng nhất định. Đồng thời, các doanh nhân trẻ của Nhật Bản đang nỗ lực xây dựng một đất nước hiện đại hơn. Sau vụ ám sát cựu Thủ tướng Nhật Bản Abe Shinzo vào năm 2022, năm nay, một nhà lãnh đạo thế giới sẽ bị ám sát. Kể từ năm 2024, những cuộc tấn công khủng bố sẽ diễn ra tại nhiều địa điểm trên khắp thế giới, bao gồm London, Pháp, New York và Đức. Các cuộc tấn công này sẽ tập trung vào những nơi thờ cúng ở Mỹ và Anh, cùng với các trung tâm mua sắm và các sự kiện công cộng. Ngoài ra, một hãng hàng không có thể bị tấn công. Bà Judy cũng dự đoán về tình hình bổ nhiệm và bãi nhiệm lãnh đạo của các quốc gia trên thế giới. Ví dụ như trong cuộc bầu cử lớn tại Mexico, Claudia Sheinbaum sẽ chiến thắng. Bà áp dụng chính sách cai trị cởi mở và cải thiện các vấn đề về môi trường. Trong khi ở Ấn Độ, Narendra Modi sẽ tái đắc cử tổng thống với sự ủng hộ mạnh mẽ do các chính sách của ông khiến nền kinh tế tăng trưởng rõ rệt, cùng việc cải cách công nghệ kỹ thuật hiệu quả. Tổng thống Nga Putin, theo dự đoán của bà Judy, cũng sẽ tái đắc cử vào năm 2024. Điều này sẽ khiến cho cuộc xung đột giữa Nga và Ukraine vẫn sẽ tiếp diễn. Dự báo thiên tai năm 2024. Bà Judy cho rằng trái đất sẽ đối mặt với hiện tượng thời tiết kỳ lạ mới, gây ra nhiều thảm họa thiên tai. Năm 2024 xuất hiện những cơn bão mặt trời lớn, làm gián đoạn hệ thống thông tin liên lạc ở một số quốc gia. Internet cũng bị ảnh hưởng và ngừng hoạt động. Nhiều bang của Mỹ sẽ phải đối mặt với lũ lụt do khu vực bị thiên tai không tự giải quyết được vấn đề, nên hoạt động quyên góp được tổ chức khắp nơi trên đất Mỹ. Có vẻ năm 2024 đối với quốc gia này lại không mấy may mắn khi Judy vẫn tiếp tục đưa ra rất nhiều dự báo thiên tai ở Mỹ. Chẳng hạn như California, Florida sẽ gặp bão lớn và thủy triều. Thảm họa này cũng sẽ xảy ra ở Indonesia và Ấn Độ. Trong khi Los Angeles, San Francisco, Mexico, Alaska, Nhật Bản và New Zealand sẽ hứng chịu những trận động đất từ 5,8 độ trở lên. Những dự đoán về động đất của bà Judy được cho là có khả năng lớn sẽ xảy ra, bởi các khu vực này đều nằm trong vành đai địa chấn. Hàng năm đều xảy ra nhiều trận động đất. Mùa bão sẽ tàn phá nhiều vùng ở New Orleans, Florida và bão ở Philippines. Cháy rừng sẽ lan tràn ở California, Canada và Australia. So với những năm trước, thì dự báo về thiên tai năm nay đã được giảm bớt rất nhiều. Điều này cho thấy năm 2024 sẽ là một năm êm đềm và hài hòa hơn. Dự đoán thể thao 2024. Tại Thế vận hội Paris vào năm 2024, Hoa Kỳ sẽ giành được những huy chương cao nhất. Trung Quốc đứng thứ hai và Paris với tư cách là nước chủ nhà đứng ở vị trí thứ ba. Những người Mỹ giàu có sẽ đầu tư vào các đội bóng đá ở nước ngoài, nhưng không phải Trung Quốc mà là Premier League và các liên đoàn khác. Điều này sẽ mang lại cho họ rất nhiều lợi nhuận. Các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất sẽ xây dựng một khu nghỉ dưỡng và sòng bạc siêu cao cấp để cạnh tranh với Las Vegas, Monaco và Macau, trở thành một điểm đến của giới nhà giàu. Dự đoán công nghệ năm 2024. Bà Judy cũng tiên đoán về công nghệ năm 2024 bởi bà đã thấy được hình ảnh Trung Quốc phóng thành công Chang'e 6, một sứ mệnh thám hiểm bằng robot lên mặt trăng. Trong khi Mỹ thành công đưa người phụ nữ đầu tiên lên mặt trăng. Năm nay, Twitter có khả năng sẽ tuyên bố phá sản, nhưng với một ứng dụng toàn cầu có hàng tỷ người dùng như Twitter thì khả năng phá sản là rất khó. Đối với Trung Quốc, bà Judy thấy được trong tương lai TikTok sẽ tấn công WeChat vì ByteDance đã phát hành một ứng dụng hộp chat tích hợp trí tuệ nhân tạo vào đó. Điều này có thể sẽ dẫn đến việc chia tách một lượng lớn người dùng truyền thông trực tuyến Trung Quốc. TikTok cũng đã thiết kế một công cụ tìm kiếm để cạnh tranh với Google và nhận được sự công nhận của rất nhiều người. Có thể nói Judy Heavenly đã đưa ra rất nhiều dự đoán cụ thể về năm 2024 và những điều này có chính xác hay không? Chúng ta sẽ cùng kiểm tra lại vào cuối năm 2024. Các bạn nghĩ gì về những dự đoán của nhà tiên tri nổi tiếng Judy Heavenly? Hãy để lại ý kiến của mình bên dưới phần bình luận cho mọi người cùng biết nhé!
Thế giới này chính là có những điều tuy là bạn chưa thấy, nhưng không có nghĩa là nó không tồn tại. Có đúng thì có sai, có chính thì có tà, có ma quỷ thì cũng có thần Phật. Thiện ác hữu báo chính là quy tắc tồn tại của sinh mệnh. Trong thời kỳ đặc biệt của lịch sử này, Biên Vạn Cổ luôn mong quý khán thính giả có thể ôm giữ một đức tin chân chính, một trái tim thiện lương và một tấm lòng nhẫn nại. Bởi vì cho đến cuối cùng, gìn giữ chuẩn mực đạo đức mà thần đã khai sáng mới có thể được thần bảo hộ cho sự vĩnh hằng của mỗi từng sinh mệnh chúng ta. Và trên thế giới hiện nay đã có một môn khí công tính mệnh song tu thượng thừa của Phật gia theo nguyên lý chân thiện nhẫn, giúp cho người tập luyện có thể giữ gìn chuẩn mực đạo đức và nâng cao tố chất thân thể. Môn tu luyện đầu tiên được hồng truyền vào năm 1992, qua hơn 30 năm, người truyền người, tâm truyền tâm. Pháp môn này đã truyền rộng ra hơn 100 quốc gia và vùng lãnh thổ, mang lại lợi ích cho hàng trăm triệu người. Các học viên đến từ khắp nơi, đủ mọi tầng lớp xã hội. Họ hành xử theo pháp lý, tự ước thúc bản thân theo tiêu chuẩn đạo đức cao thượng, luôn có một sức khỏe tốt, nội tâm an hòa và hoàn toàn miễn phí. Đường link hướng dẫn tập luyện chúng tôi đã chia sẻ phía trên màn hình. Nếu quý vị quan tâm, xin mời truy cập để tìm hiểu. Xin cảm ơn và hẹn gặp lại trong các video tiếp theo.